Hai các bạn, chào các bạn thứ hai đầu tuần ha. Thì Tân không biết như thế nào mà khu nhà Tân thì nó vẫn âm mưu, cho nên là đánh một ánh sáng màu cam ở phía sau để cho nó làm cho nó dịu mắt chút xíu. Hôm nay thì đầu tuần thì Tân chúc các bạn đi làm vui vẻ ha. Và cái công việc hôm qua mà Tân bực bội đó thì hôm nay đã được giải quyết, và Tân đã tìm được một nơi rất là ok về cái công nghệ mà Tân đang muốn làm. Thì mong rằng cuộc hợp tác này sẽ thành công. Kế tiếp nữa thì có nhiều bạn muốn hỏi Tân rằng là kể chuyện ma nó có cái gì đó liên quan đến tâm linh ở bề ngoài cuộc sống của Tân hay không, hay là nó có khó khăn hay không, hoặc là làm một kênh YouTube về chuyện ma thì làm sao để thành công nhanh chóng. Thì hôm nay Tân chia sẻ cho các bạn sự thật, và cũng như là Tân mong các bạn có thể có được một cái thành tựu gì đó trên con đường làm YouTube của mình. Thì kể chuyện ma bắt đầu đầu tiên khi mà Tân kể thì Tân đã có tâm sự về những cái hiện tượng lạ liên quan đến trang thiết bị của mình. Thì nếu như không phải đi các nơi quay hình, thì nếu ở căn phòng này không là phòng Tân đang ở thì những cái câu chuyện lạ xảy ra ở trong căn phòng này thì rất là ít, nhưng mà nó xảy đến cuộc sống của mình thì lại có. Thì các bạn biết vào cái khoảng lúc mà Tân làm kênh YouTube này là ngay cái lúc mà khoảng 20.000 subscriber, thì lúc đó thì cái tình hình đó là nó bị đứng lại. Thì Tân nghĩ rằng là do mình kể lúc đó không có được hấp dẫn cho lắm. Tại các bạn biết là một cái người YouTube kể chuyện ma mà đặc biệt là đi một con đường dài, một con đường mà kể kiểu như mà hàng ngày đều kể, thì nó hoàn toàn rất là khó khăn. Tại vì không phải chuyện nào người ta cũng thấy hay, hoặc là câu chuyện đó có thể nó hay ở quốc gia này nhưng mà nó không hay ở quốc gia khác. Cho nên là khoảng 20.000 subscribe thì là Tân bị đứng lại. Nó lên rất là chậm. Ví dụ như bình thường lên rất là nhanh thì lên chậm, đến mức độ mà các bạn khán giả cũng vô lo lắng dùm cho kênh là tại sao mà dạo này cái subscribe nó chậm như vậy. Thì cái khoảng thời gian đó thì Tân mới quyết định kể một câu chuyện về một cái người chị năm cấp 3 của mình. Thì bỗng nhiên câu chuyện đó tự nhiên nó hot, và Tân không có nghĩ rằng là câu chuyện đó nó hot. Thực sự đó, câu chuyện đó Tân kể trong tình trạng sức khỏe của mình không có tốt lắm, mà tự nhiên lúc đó câu chuyện nó hot một cách khủng khiếp. Trong vòng 13 giờ đồng hồ mà cái lượng người coi phải nói là có khả năng là nó trên bảng luôn á, mà nó lên rất là khủng. Thì lúc đó là Tân rất là vui, là tại vì các bạn biết mà Tân tâm sự cho những ai đang làm YouTube luôn. Khi các bạn đi từng bước, các bạn sẽ trải qua được những điều mà Tân đang trải, thì các bạn sẽ rất là vững khi mà các bạn ở một cái đỉnh thành công. Thì các bạn sẽ nhìn thấy được những cái gọi là long mạch, đó là câu chuyện mà tự nhiên nó làm cho cái kênh của bạn nó phất lên. Nó đã lắm, nó hào hứng lắm. Cái cảm giác đó là cảm giác của thành quả mình làm việc. Thì bỗng nhiên câu chuyện nó hot mà mình không nghĩ là nó hot đến mức mà bạn bè của cái chị đó, rồi người thân của chị đó coi được, và người ta nhắn vào fanpage của mình là không muốn câu chuyện được kể, và muốn câu chuyện nó khép lại ở giây phút đó. Lúc đó bạn biết là trong lòng của mình và ekip vô cùng cảm thấy buồn, là tại vì giống như là nắng hạn mà đang gặp mưa rào, sau một cái cơn nắng hạn quá dài và mình có được một cái câu chuyện nó trở thành một câu chuyện đỉnh điểm mà giúp cho kênh phất luôn. Thì bây giờ nó trở thành nắng hạn và mưa rào nó chỉ là mưa rào. Mình phải tôn trọng gia đình người đã mất và tôn trọng bạn bè của họ luôn, chứ không phải vì là họ là bạn bè, không phải gia đình thì mình có thể coi thường người ta, không được. Thì lúc đó là Tân xóa cái tập đó vĩnh viễn.
Mặc dù nó không hề bị bất cứ gì về bản quyền, không hề bị bất cứ gì về YouTube, có nghĩa là trên phương diện của YouTube cái tập đó hoàn toàn hợp pháp kiếm tiền, nhưng trong lương tâm của mình thì không được, và mình bỏ tập đó. Và bạn biết á, là sau khi bỏ tập đó rồi á, rất nhiều người hỏi anh ơi cái tập đó em chưa coi, anh ơi tập đó như này, anh ơi tập đó như thế kia này kia. Và cái điều thêm nữa là tại nó trải qua 13 giờ, hơn 13 giờ đồng hồ, cho nên rằng là YouTube nó đã tính tiền cái kinh phí tập đó mà mình off nó vẫn tính. Thì lúc đó là Tân mới thấy chị này là linh thiêng, là chỉ không muốn là Tân kể câu chuyện về chị, và chị đã cho bạn bè của chị, người thân chị thấy được cái câu chuyện đó để mà ngăn cái câu chuyện phát triển mạnh hơn. Và Tân đã xin với chị là em đã xóa cái tập đó rồi, nhưng mà YouTube nó là điện tử, nó là máy móc của thời bây giờ đó chị, cho nên rằng là nó đã tính tiền, thì cái kinh phí bao nhiêu tiền thì em xin lấy cái kinh phí đó để em đi lên chùa làm từ thiện, và em hướng nguyện cái tâm đức đó, cái điều đó cho chị và gia đình của chị được bình an và hạnh phúc. Và em rất là vui khi mà tình bạn của chị và những người bạn của chị nó to lớn hơn em nghĩ. Chị có những người bạn quá tốt, và chị nhớ phù hộ cho em. Tại vì Tân nói thật luôn mà, nó tại vì cái tập của chị là làm cho em thành công hơn, nhưng mà em không thể nào mà đi trái ngược lại với lương tâm của người kể chuyện. Thì sau đó là cuối tháng đó là Tân có kinh phí từ YouTube, thì Tân mới đi lên chùa ở gần chỗ Tân làm từ thiện ở đó, và Tân hướng nguyện cái số tiền đó về cho chị, gia đình chị, và người bạn của chị đã kêu Tân bỏ tập đó. Và từ đó thì tự nhiên Tân mới phát hiện ra ngôi chùa đó rơi vào hoàn cảnh khó khăn. Và Tân làm từ thiện đến giờ là hầu như mỗi tháng Tân đều làm từ thiện cho chùa đó. Ngay cả lúc mà đang cách ly xã hội dịch bệnh thì Tân cũng tranh thủ, tại gần nhà, chạy qua chạy lại xem là chùa có mở cửa hay không. Nếu có mở cửa thì mình tới mình làm từ thiện cho chùa. Sau đó là các bạn không thể tin được một cái sự việc giống như mình gieo nhân mình gặt vậy đó. Cái tấm lòng mình tốt thì mình có 3-4 chuyện kế tiếp đều là chuyện phát triển luôn. Nó còn mạnh hơn và còn khủng hơn câu chuyện mình bỏ. Và kênh YouTube của mình nó lên đến con số 35.000, và nó vượt qua những thứ mà mình không tin được luôn. Rồi sau khi kể chuyện được một thời gian nữa thì có một cái em nó nhắn tin cho mình và khen những câu chuyện của mình rất là hay. Mình cảm ơn em nó, em nó mới hỏi mình một câu rằng là anh có tin rằng người âm ở khắp nơi đang nghe anh kể chuyện hay không? Thì mình nghe chuyện đó xong mình cảm thấy cũng run run, vì mình tin chứ. Thì em nó mới nói rằng là chiều nào cũng vậy, em không bao giờ thích nghe chuyện ma, nhưng mà chiều nào đúng 5 giờ thì cái laptop của em tự động nó bật lên, và khi em ấn vào YouTube là anh hiện ra đầu tiên, dẫu em không subscribe. Và đến ngày hôm nay em buộc phải subscribe luôn, là để vì em muốn nghe chuyện ma của anh. Và những người âm trong nhà của em ngày nào cũng nghe chuyện của anh hết. Và em cảm nhận được điều đó, tại vì bạn này có thể thông linh được với người âm và thường xuyên bị nhập. Nhưng mà theo bạn này nói là người nhà của bạn này. Thì đó là câu chuyện thứ hai khi mà một người YouTuber kể chuyện ma nghe được. Các bạn biết là mình kể chuyện đầu tiên là vui, thứ hai là mình thích những câu chuyện ma, những câu chuyện mà từ ngày xưa. Mỗi lần mà quây quần bên mâm cơm gia đình, đôi khi một buổi chiều mưa nào đó, ông bà mình tự nhiên nhớ lại một câu chuyện nào dưới quê của họ và họ kể cho mình nghe. Mình cảm thấy nó đã, nó sợ, và nó kéo dài cả tháng trời mình không dám ngủ mà xa người lớn. Thậm chí có những đêm mà gia đình mình ngủ hết rồi, mình ngủ không được thì mình phải
nép người mình vào ông bà, cha mẹ, những người lớn ngủ chung với mình để mà mình đỡ sợ. Và có những đêm mồ hôi đổ đầm đìa thì mình muốn truyền đạt những câu chuyện đó như vậy đến khán giả của mình. Rồi các bạn biết đó là hôm nào Tân sẽ quay, tại vì bây giờ Tân đang quay máy cố định, Tân không có quay cái máy Pocket. Thì cái hướng ngồi này nè là cái hướng cửa nhà, cửa phòng của Tân đi ra. Còn cái hướng mà bình thường các bạn thấy ngày xưa Tân kể ngược lại có cái cửa sổ. Cái cửa sổ đó hoàn toàn là trống. Bạn mở cửa sổ ra đó là cái nhà đó nó trống quơ quá, bạn thấy được hẻm bên kia. Thì có một lần Tân kể một cái câu chuyện về ma mèo, hay là câu chuyện gì liên quan đến con mèo. Thì lúc đó là buổi đêm Tân ngủ một mình. Lúc đó 12 giờ đêm Tân nghe sột soạt. Thì Tân mới nhìn ra cái cửa chính của mình. Thì Tân mới nghĩ rằng ủa, không lẽ nhà mình có chuột hay có dáng gì nhẹ, tự nhiên mấy bữa nay nhà mình xây lên mà tự nhiên có chuột, quỷ chuột nó dám lên tới lầu 3 rồi kia. Thì mình nghe kỹ lại thì nó là ngay cửa sổ. Và cái tiếng kêu của con mèo á, nó sát bên mình luôn. Tại vì cái tường của mình ở ngoài kia là cái mái nhà của người ta, nó sát bên mình luôn. Và nó nhảy lên để nó gõ cửa, nó gõ âm. Thì mình mới nói là thôi, giữa người và yêu không hợp với nhau, đúng không? Bạn là mèo, tôi là người, mà lỡ tôi có kể sai hay kể đúng, hay là bạn cảm xúc gì, thôi thì báo mộng cho nhau biết đi, cách nhau cái tường. Chứ tôi không có mở cửa, tại vì tôi đâu biết người hay là ma đó. Mà linh thú của tôi á thì dặn tôi là không được mở cửa. Thì mình có linh thú bạn cũng biết rồi. Có nghĩa là khi mà có cái chuyện gì bất bình thường á, là cái cửa nó rung ầm, là các bạn biết ở ngoài kia nó có xảy ra những cái trận đánh giữa linh thú mình với ma quỷ đó. Mà mình nói nhiều khi các bạn không tin đâu. Một hôm nào, tại bây giờ mình có cái máy quay Pocket nè, mình có âm thanh nè, thì mình sẽ quay lại cánh cửa sổ của mình và cái cửa chính của mình nó rung cùng một lúc. Có những khi nó rung cùng một lúc mà ngày hôm đó mình cảm thấy rất sợ. Mình không biết là linh thú mình có thắng hay không, tại vì nhưng mà rốt cuộc là nó cũng thắng. Và chưa bao giờ nó làm cho mình thất vọng. Tại bạn biết, người kể chuyện ma mà bạn kể đến mức mà bạn truyền đạt được cái sợ cho người ta thì nó có những cái rất là thật. Đây là những cái chia sẻ thật khi mình kể chuyện cho các bạn. Và có những lúc mình không dám kể chuyện nếu như rơi vào những cái ngày đặc biệt như ngày hôm qua. Thật ra ngày hôm qua Tân định kể chuyện cho các bạn nghe, mà ngày hôm qua là ngày nhật thực, từ 13 giờ cho đến 16 giờ. Và là ngày hạ chí. Là nhật thực là khi mà mặt trăng che mặt trời thì nó rất là nguy hiểm. Đó là cái ngày mà khí âm nó cực kỳ lớn. Nếu như cái lời kể mình nó có cái gì đó không đúng, hoặc là nó đúng đi chăng nữa, thì cũng gây ảnh hưởng đến người kể chuyện rất là nhiều. Thì quay trở lại với vấn đề làm kênh YouTube, đó là những cái mà Tân đã trải qua đến bây giờ, khi mà Tân đã trên 100.000 subscribe. Điều này là điều mà Tân cảm thấy rất là hạnh phúc khi mà các bạn ủng hộ Tân trong thời gian qua. Và Tân mong rằng các bạn trẻ đang làm YouTube hãy đi con đường từng bước. Người ta nói là đừng có là chưa học bò đã lo học chạy. Có nhiều bạn YouTuber rất là giỏi, các bạn cực kỳ giỏi luôn. Chỉ trong vòng một tuần lễ các bạn được nút vàng luôn. Nhưng mà bạn hiểu không? Một khi bạn được nút vàng, có nghĩa là bạn sẽ thiếu sót rất là nhiều thứ mà bạn chưa đi qua, từ số 1 đến số 10. Các bạn biết là từ con số 0 mà lên tới 1.000 người subscribe, bạn phải trải qua những bước như thế nào? 1.000 subscribe lên 10.000 subscribe, nó có những sự cố gì ở trong kênh YouTube? Và những người nào mà ví dụ trong một tuần lễ mà vô tình á, mà họ được 1 triệu subscribe á, Tân đảm bảo cái đầu tiên mà họ vướng phải là sự hỗn loạn về sự nổi tiếng. Rất nhiều đài truyền hình, những đơn vị quảng cáo, rồi những người mà họ hâm mộ, họ gọi điện liên tục để mà họ tiếp cận. Và bạn bị sốc vì trong một ngày bạn không có kiểm soát được sự nổi tiếng của mình. Và kế tiếp nữa là cái giao diện của YouTube nó thay đổi vì bạn được bật kiếm tiền. Nó thay đổi, những cái biểu đồ nó hiện ra bạn không hiểu nó là cái gì, bạn không biết cách để bạn duy trì nó. Và kế tiếp nữa là anti-fan của bạn, những lời chửi bới mà bạn không có cách
khắc nào mà bạn chưa có kịp để bạn block họ ra khỏi kênh của mình. Trời ơi, lúc đó nó rất là hoảng hốt về sự nổi tiếng đột ngột. Còn như Tân á, Tân đi lên từng bước. Thì bắt đầu hôm nay có 10 người nhận ra mình, ngày mai có người này nhận ra mình. Rồi một hôm mình đi uống cà phê ở một cái quán lạ thì cũng có 2-3 người nhận ra mình. Có người tới chào mình, có người tới bắt tay mình, có người nhìn, có người chỉ. Nhưng mà mình bắt đầu mình quen, ok, mình đã có người biết tới. Các bạn ấy biết mình, các bạn ấy có coi kênh của mình, tự nhiên trong lòng mình hạnh phúc. Còn những anti-fan chửi mình thì mình đã biết cách mình block. Những cái từ ngữ vô văn hóa mình block. Và bắt đầu mình tránh cái kênh mình những cái tiêu cực. Mình đưa cái lượng khán giả tốt của mình về cái mặt tích cực. Và bắt đầu những cái giao diện, những cái ảnh hưởng của YouTube. YouTube nó cũng có sai nha, chứ không phải nó không sai lầm nha. Nhiều khi nó tắt kiếm tiền của bạn vì lý do rất là nhảm. Vì nó là robot, nó sai. Và thậm chí trong thời gian này nè, khi mà thời gian mà đóng băng dịch bệnh nè, là YouTube nó làm việc bằng robot. Cho nên nó là có những cái xử lý không phải do con người xử lý. Cho nên bạn sẽ bị thiệt thòi. Và nếu một bước lên mây là một giây đi xuống ngược lại. Còn muốn đứng trụ vững, bền vững là phải đi từng bước. Vì Tân rất là hạnh phúc khi mà mình bước qua từng bước. Có những giai đoạn tâm linh mà nhắc tới còn run cầm cập. Những cái giai đoạn mà mình ngớ ngẩn, mình kể những cái câu chuyện mà mình không kiểm soát. Hoặc là mình mệt quá, mình kể một câu chuyện mà mình thiếu chi tiết. Thì cái người âm đó họ không đồng ý. Họ không đồng ý và họ không cho mình up. Thậm chí có những buổi, các bạn biết đồ ở đây toàn là đồ công nghệ không à. Ngay cả up bằng cạc, đồ xịn không à. Up những cái đồ up và những cái độ mà chép thẻ đó là đồ xịn không à. Nhưng mà một khi người âm họ không đồng ý rồi thì dù bạn có đồ hiện đại cách mấy, nó cũng bị lỗi. Rất là kỳ. Thậm chí hàng đêm đó, người ta cũng có những cái câu chuyện mà mình kể đúng, mình kể hay, khán giả đón nhận, nhiều người yêu thương. Cái linh hồn đó chưa siêu thoát. Người ta buồn, người ta nhớ đến chuyện của người ta khóc, mình nghe. Người ta khóc mà mình nghe. Nổi da gà hết. Hôm nay tâm sự thật với các bạn làm YouTube về kể chuyện ma như thế nào. Người ta nói một cái người mà họ tiếp xúc với người âm thì chân họ sẽ lạnh. Thì đôi khi tự nhiên chân của Tân lạnh. Mà ngay trong chính căn nhà của mình. Mà mỗi lần đốt một cái nén trầm lên, mình nói là thôi, là người xa kẻ lạ, nhưng vô tình là duyên. Nhưng người còn sống kẻ không còn. Nếu như quý mến, hãy rời xa đi. Mình nói câu đó xong là chân mình ấm lại. Hết lạnh. Những cái hiện tượng đó rất là khủng khiếp. Mình nói thật sự luôn á, mình nói thật sự luôn. Mình nói chuyện với người âm, nói chuyện văn vẽ đàng hoàng. Mình đã là người xa kẻ lạ, có đến bên nhau cũng không có được gì. Có hâm mộ thì phù hộ cho mình và những người còn sống được bình yên. Đừng có một dự định gì khác đến với mình, là người ta hiểu, người ta đi. Thì đây là những cái tâm sự thật của Tân về cái quá trình mà Tân làm kênh YouTube này. Để Tân gửi cho các bạn hiểu rằng là những YouTube trẻ nếu muốn đi con đường giống như Tân, các bạn sẽ trải qua những điều gì. Và đầu tiên là về công nghệ, nên đi từng bước. Mặc dù các bạn rất là giỏi, nhưng mà hãy bung từ từ cái tài năng của mình ra, để cho khán giả người ta bắt đầu quen với mình. Thì từng cái bậc thang đó là từng cái bậc thang bài học, chứ không phải bậc thang của danh vọng. Bỏ đi. Danh vọng, tiền tài nó không mang được cho mình cái gì hết. Cái bậc thang của sự học hỏi, bậc thang của tình yêu thương mà khán giả từ từ hiểu bạn, dành cho bạn. Cái bậc thang đó là trân quý, không có tiền nào, không danh vọng nào mua được. Bây giờ ra đường nhiều khi có một cô chị nói: ô, Tân kể chuyện ma phải không? Nói dạ cô, dạ. Cái đó không có tiền nào mua được. Cho 100.000 cũng không thằng nào vô mà chào mình đâu. Nhưng mà mình đem tấm lòng mình ra, mình đi trên từng nấc thang một.
người ta thấy người ta hiểu. Cái thằng mập này tội nó lắm, nó kể chuyện hay lắm mà nó sao nó ít người subscribe quá, để mình subscribe cho nó. Ủa cái thằng mập này dễ thương lắm, nó bước từng bước một đó, nó mập lắm, nó lết lên tới 100.000 subscribe, cái là người ta thương. Các bạn hiểu không? Thì đó là cái phương châm của Tân sống và những gì Tân trải qua. Thì Tân xin phép kể cho cô chú anh chị các bạn nghe ngày hôm nay. Thì bây giờ Tân chuẩn bị làm công việc đầu tuần của Tân. Thì bây giờ Tân bye bye và hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện của 5 giờ chiều nay nha. Bye bye.